Chấn động, thánh nhân cứu thế trong các lời tiên tri hóa ra là cùng một người. Rất nhiều tiên tri trong tôn giáo và những nhà tiên tri uy tín trên thế giới đều từng nói, thời khắc ngày tận thế đến sẽ xuất hiện một vị thánh nhân cứu rỗi thế giới. Trong Phật giáo dự ngôn rằng vị thánh nhân này chính là Phật Di Lặc, Cơ đốc giáo nói Ngài là Đấng Messia, đạo gia dự ngôn xưng nhân vật này là thánh nhân Tử Vi. Vào thế kỷ 16, nhà tiên tri nổi tiếng người Pháp Nostradamus cũng từng đề cập trong tác phẩm lừng danh Các thế kỷ của mình. Tương lai sẽ có một vị thánh nhân phương Đông rời khỏi quê nhà của mình, vượt qua thiên không, đại dương và băng tuyết, dùng thần trượng của Ngài thức tỉnh thế nhân. Không chỉ vậy, trong các cuốn sách dự ngôn kinh điển của Trung Hoa cổ đại như Thôi Bối Đồ, Thiêu Bính Ca của Lưu Bá Ôn, Mã Tiền Khóa của Gia Cát Lượng cũng đều có miêu tả về thánh nhân tương lai. Thoáng nghe cảm giác thánh nhân tương lai xuất hiện như hoa nở khắp nơi, nhưng trên thực tế, sau khi phân tích chi tiết, bạn sẽ phát hiện ra một sự trùng hợp rất đáng kinh ngạc. Đó là thánh nhân nói đến trong các lời tiên tri dường như đều có sự liên quan nhất định, dường như chỉ đến cùng một người. Nếu đúng là như vậy thì quá thú vị rồi. Trong một lời tiên tri mà nhắc đến thánh nhân cứu thế thì có thể nói tiên tri này chỉ là tùy ý nói vậy thôi. Nhưng tại sao tất cả lời tiên tri nổi tiếng đều có cách nói về thánh nhân cứu thế? Vị thánh nhân này rốt cuộc là ai? Và sẽ xuất hiện vào lúc nào? Tại đâu? Hôm nay chúng ta cùng nói về thánh nhân cứu thế trong tứ đại tôn giáo. Triết lý nhân sinh mến chào quý vị khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Trước tiên chúng ta cùng nói đến Phật giáo. Dự ngôn trong Phật giáo chủ yếu đến từ cuốn kinh điển Phật giáo có tên Phật Thuyết Pháp Diệt Tận Kinh. Tương truyền rằng, 3 tháng trước khi Phật Thích Ca Niết Bàn thì Ngài luôn ở tại nước Câu Si Na Kiệt giảng kinh thuyết Pháp cho chư Bồ Tát, Khất Sĩ và vô số chúng sinh. Lúc đó Phật Thích Ca biết trước là mình sắp Niết Bàn, cho nên Phật quang trên thân thể cũng tối hơn nhiều so với bình thường. Thị giả thân cận bên Đức Phật An Nan thỉnh thị Đức Phật nói rằng, trước kia khi mở đại hội giảng Pháp lớn thì trên cơ thể Ngài đều có Phật quang đại hiện. Thế nhưng tại sao hiện giờ Phật quang không hiện nữa? Phật Thích Ca ban đầu vốn không muốn trả lời câu hỏi này. Thế nhưng An Nan đã xin hỏi 3 lần. Cuối cùng Đức Phật mới giải thích cho chúng sinh rằng, đợi sau khi ta Niết Bàn, Phật Pháp sẽ giống như Phật quang trên thân thể ta đón lấy thời kỳ diệt tận, cũng tức là thời kỳ mạt Pháp của Phật Pháp. Nói chung, thời kỳ mạt Pháp sẽ chia thành 4 giai đoạn. Trong giai đoạn này, ma đạo sẽ ngay một hưng thịnh, trà trộn vào Phật môn và làm đảo loạn chính Pháp. Chúng khoác áo cà sa nhưng ham mê hưởng lạc thế tục, uống rượu, ăn thịt, sát sinh, tham lam tiền tài, không điều ác nào là không làm, không có một chút xíu tâm từ bi nào. Tuy nhiên giai đoạn này vẫn còn có những người tu hành thực sự. Họ vẫn tích công đức, thiện đãi chúng sinh, dạy bảo con người đối đãi với chúng sinh bình đẳng như nhau, thương tiếc người nghèo và người già, không ích kỷ tư lợi, có thể cống hiến thân tâm và tiền tài giúp đỡ chúng sinh. Thế nhưng những người hành thiện như thế này sẽ bị những kẻ hành ma đạo trong Phật giáo đố kỵ, phỉ báng. Họ sẽ cố ý thêu dệt lên một số điều ác khiến cho người hành thiện không thể tồn tại ở nơi đó, bị mọi người xua đuổi. Kể từ đó, những kẻ ma đạo trong cửa Phật sẽ không còn tu tập Phật Pháp nữa, để mặc những ngôi chùa hoang vắng trống trơn. Họ chỉ biết tham lam tiền tài, không bao giờ muốn đi làm những chuyện tốt, cứu tế nghèo đói. Vì để mở rộng đất đai, không tiếc châm lửa đốt rừng. Vì tham lam mỹ vị mà sát hại sinh linh, thậm chí còn buôn người để trồng trọt và làm việc cho họ. Tuy nhiên, đây mới chỉ là sự bắt đầu của ngũ trọc ác thế, 5 nhơ bẩn của ác thế, thiêu đốt thế gian. Giai đoạn thứ 2, nữ giới tinh tấn, nam giới lười biếng, thói đời hiểm ác. Đặc trưng của giai đoạn này là rất ít nam giới còn tìm cầu Phật đạo. Chỉ có một phần nữ giới có phúc đức vẫn còn tiếp tục tích công đức. Nhưng lúc này thì chúng sinh đã không còn niềm tin về Phật Pháp nữa rồi. Nhìn thấy sa môn, tín đồ Phật giáo xuất gia tu hành thì giống như nhìn thấy phân trên đất vậy. Cùng với đó, các loại thảm họa ập đến liên tiếp. Đất đai trở nên khô cằn, cây trồng khó mà sinh trưởng lại nữa. Dịch bệnh hoành hành ở khắp nơi, số lượng người chết đếm cũng không hết. Cuộc sống của người dân trở nên khốn khó và đau khổ cùng cực. Đồng thời còn phải hứng chịu hết tầng quan chức này đến tầng quan chức khác, toan tính và bóc lột.
Con người ta chỉ có biết phóng túng và hưởng lạc, không còn theo đuổi sự đầy đủ về mặt tinh thần nữa. Giai đoạn thứ 3, tuổi thọ con người rút ngắn, lũ lụt bùng phát. Sau khi bước vào giai đoạn này, con người sẽ cảm thấy thời gian mỗi ngày mỗi tháng đều đang rút ngắn lại. Tuổi thọ của con người cũng ngày càng ngắn đi. Rất nhiều người 40 tuổi đã bạc trắng đầu. Đàn ông do phóng túng dâm dục quá độ, đánh mất quá nhiều tinh khí mà đoản mệnh, chỉ có thể sống đến khoảng 60 tuổi. Đàn bà thì đỡ hơn một chút, có thể sống đến 70 đến 80 tuổi. Và một ngày không lâu sau đó, lũ lụt bỗng nhiên ập đến thế gian, nhấn chìm mặt đất. Cái ngày mà đại hồng thủy rút lui, xa xôi không biết đến ngày nào. Con người vẫn cứ tưởng rằng đây chỉ là hiện tượng tự nhiên thông thường. Chúng sinh không phân chủng loại, không phân thấp hèn, đều bị nhấn chìm trôi nổi giữa dòng nước lớn, bị cá ăn thịt. Thế nhưng, giống như sự sống có hồi quang phản chiếu vậy, trước khi Phật Pháp diệt tận, cũng có một thời kỳ hưng thịnh ngắn ngủi. Thời kỳ này sẽ kéo dài khoảng 2 năm. Sau 2 năm này sẽ bước vào giai đoạn cuối cùng của thời kỳ mạt Pháp, cũng tức là giai đoạn thứ 4. Kinh thư thất truyền, áo cà sa phai màu. Biến mất trước tiên sẽ là Lăng Nghiêm Kinh và Bát Chu Tam Muội Kinh. Tiếp theo đó, 12 bộ kinh tam tạng khác cũng dần dần biến mất. Hơn nữa sẽ vĩnh viễn không bao giờ quay trở lại. Không chỉ vậy, chữ viết cũng sẽ dần biến mất. Áo cà sa mà những người tu hành xuất gia mặc biến thành vải trắng chưa từng được nhuộm màu. Mọi thứ thế gian đều không thể dùng ngôn ngữ mà có thể miêu tả được. Chỉ còn lại một miền tăm tối vô tận. Sau khi Phật Thích Ca Mâu Ni nói xong tương lai mà mình nhìn thấy, chúng đệ tử trong lòng bi thương và thê lương vô cùng. Thi giả A Nan tiến lên phía trước cung kính hành lễ xong bèn hỏi: Thưa Thế Tôn, bộ Phật kinh này nên đặt tên thế nào? Phật Thích Ca Mâu Ni nói: Vậy gọi là Pháp Diệt Tận Kinh đi. Tuy nhiên, dự ngôn của Phật Thích Ca đối với tương lai không chỉ có ảm đạm và tăm tối. Ngài nói sau khi trải qua 4 giai đoạn thời kỳ mạt Pháp, lại trải qua nghìn vạn năm, Phật Di Lặc sẽ giáng sinh đến nhân gian. Đến lúc đó thiên hạ thái bình, nhân dân an lạc, các loại như khí độc, dịch bệnh, tất cả đều biến mất sạch sẽ. 1 năm 4 mùa, mưa thuận gió hòa, ngũ cốc cây trồng cũng đều được mùa bội thu. Chúng sinh đạt được giải thoát từ trong giáo lý của Ngài, nhiều vô kể. Khi Phật Di Lặc hạ thế, hạnh phúc và thịnh vượng sẽ xuất hiện tại nhân gian. Ngay đến quỷ la sát hung tàn và đáng sợ cũng trở nên vô cùng đáng yêu. Sẽ nhân lúc mọi người đều bước vào giấc mộng mà quét dọn cả thành phố sạch sẽ, không còn một hạt bụi. Tất cả những điều này đều là được cảm hóa bởi ân đức của Phật Di Lặc. Cho nên Phật Di Lặc là cứu thế chủ, miêu tả trong Phật giáo. Nói đến Phật Di Lặc, có thể mọi người sẽ nghĩ ngay đến hình tượng vị Phật bụng to hay cười, khoan dung độ lượng. Nhưng trên thực tế thì Hòa Thượng Đại Bố bụng to này chỉ là một hình tượng của Phật Di Lặc trong Phật giáo tại Trung Quốc mà thôi. Nói chính xác thì là một hóa thân của Phật Di Lặc. Trước thời Ngũ Đại Thập Quốc thì hình tượng Phật Di Lặc là hình tượng của Di Lặc Thiên Quán nhiều hơn. Thực ra, trong Phật giáo Đại Thừa từ trước đến nay đều có thuyết pháp Tam Thế Phật, là chỉ Phật Nhiên Đăng ở thời quá khứ, Phật Thích Ca ở thời hiện tại và Phật Di Lặc ở tương lai. Phật Nhiên Đăng là vị Phật cổ trước thời Phật Thích Ca Mâu Ni, từng thụ ký cho Phật Thích Ca, tức là ghi chứng Ngài sau này sẽ trở thành Phật. Và khi Phật Thích Ca Mâu Ni còn tại thế, Ngài cũng từng chỉ ra rằng khi Pháp của Ngài không độ nhân được nữa, thì Phật Di Lặc sẽ lại hạ thế độ nhân. Còn đặc biệt dặn dò đại đệ tử Ca Diếp, hãy đợi Đức Di Lặc ở núi Kê Túc lấy tăng y của mình giao lại cho Phật Di Lặc, hoàn thành nghi thức truyền giao. Nói xong về Phật giáo, chúng ta tiếp tục tìm hiểu về đạo gia. Rất nhiều người cho rằng đạo gia không để lại dự ngôn, nhưng trên thực tế cuốn kỳ thư bậc nhất của Trung Hoa cổ Thôi Bối Đồ chính là một cuốn sách tiên tri của đạo gia. Do Lý Thuần Phong và Viên Thiên Cang cùng viết, Lý Thuần Phong là nhà thiên văn, toán học, dịch học nổi tiếng nhà Đường. Đồng thời, ông cũng là một đạo sĩ. Lý Thuần Phong từ nhỏ học nhiều biết rộng, đặc biệt nghiên cứu thâm sâu về các học thuyết của đạo gia và học thuyết âm dương. Tương truyền rằng năm đến 9 tuổi, ông đã nhập môn theo học Chí Nguyên đạo trưởng. Sau đó thông qua tiến cử theo trợ giúp Lý Thế Dân. Sau khi Lý Thế Dân xưng đế, tức vua Đường Thái Tông, Lý Thuần Phong được phong là Thái Sử Lệnh, phụ trách các mảng như lịch thiên văn, cúng tế,
nghi lễ của đại đường. Viên Thiên Cang lại là một đại sư tướng thuật, tinh thông phong thủy, tinh tượng, cũng đam mê nghiên cứu sâu về học thuyết đạo gia và cũng là một đạo sĩ. Tương truyền rằng sự ra đời của Thôi Bối Đồ là do vua Đường Thái Tông muốn biết được quốc vận của đại đường, nên lệnh cho Lý Thuần Phong và Viên Thiên Cang suy luận và diễn dịch ra. Thế nhưng, hai người càng diễn dịch càng bị cuốn, một mạch diễn dịch đến tận vận mệnh đất nước hơn 2.000 năm sau đại đường. Cho đến khi Viên Thiên Cang đẩy Lý Thuần Phong nói thiên cơ bất khả lộ, thôi về nghỉ ngơi sớm đi. Đây cũng là nguồn gốc của tượng cuối cùng, tượng thứ 60 của Thôi Bối Đồ. Vạn vạn thiên thiên thuyết bất tận, bất như thôi bối khứ quy hưu. Muôn vàn lời nói cũng không hết, chi bằng đẩy lưng về nghỉ ngơi. Tượng thứ 44 trong Thôi Bối Đồ là dự ngôn nổi tiếng liên quan đến thánh nhân tương lai. Sấm viết Nhật Nguyệt Lệ Thiên, Quần Âm Nhiếp Phục, Bách Linh Lai Triều, Song Vũ Tứ Túc. Tụng viết Trung Quốc, Nhi Kim Hữu Thánh Nhân, Tuy Phi Hào Kiệt, Dã Chu Thành, Tứ Di Trùng Dịch, Xưng Thiên Tử, Bí Cực Thái Lai, Cửu Quốc Xuân. Nhật Nguyệt Lệ Thiên đến từ dịch kinh, quẻ ly. Ly vi hỏa có nghĩa là mặt trời, mặt trăng bám trên bầu trời, cỏ cây bám trên mặt đất. Ánh sáng của mặt trời và mặt trăng làm cho trái đất trở nên mỹ lệ, và ánh sáng gắn với chính đạo nên làm cho chính đạo hiển lộ rõ ràng. Nếu tuân theo quy tắc này mà hành sự thì có thể giáo hóa bách tính thiên hạ. Cho nên, giải nghĩa Nhật Nguyệt Lệ Thiên ở đây là quang huy phổ chiếu thiên hạ. Quần Âm Nhiếp Phục nghĩa là những kẻ tiểu nhân phải khuất phục vì sợ hãi. Còn Bách Linh Lai Triều đến từ nhạc phủ thi tập. Mấy từ mấu chốt Bách Linh, Thánh Nhân, Tử Vi đều xuất hiện trong nhạc phủ thi tập. Bách Linh ở đây chỉ bách tính. Bách Linh Lai Triều là mang nghĩa bách tính quy tâm. Song Vũ Tứ Túc đặt sau Bách Linh Lai Triều có thể đã cung cấp manh mối liên quan đến thánh nhân. Tụng viết quẻ 44 đã chỉ ra tương lai sẽ xuất hiện một vị thánh nhân cứu thế, dẫn dắt mọi người tiến vào một thời đại hoàn toàn mới. Quẻ đối ứng với tượng này là quẻ vị tế, khảm dưới ly trên, ly vi hỏa, khảm vi thủy. Tượng trưng cho ý chưa hoàn thành, tràn đầy khả năng phát triển, chứng minh thời đại mới có thể là cục diện mà chúng ta chưa từng trải qua. Thuật chiêm tinh của đạo gia cổ xưa lấy bắc đầu thất tinh làm trọng, mà trong bắc đầu thất tinh lại lấy bắc đầu tử vi tinh, cũng tức là sao bắc cực làm trọng tâm. Sao tử vi liền trở thành tử vi đầu số chi chủ. Vạn sao đều chuyển động quanh nó, giữ vị trí tôn quý nhất trong vũ trụ. Cổ nhân lấy sao bắc cực làm trung tâm, chia bầu trời đầy sao thành 3 phần: tử vi viên, thái vi viên và thiên thị viên. Phần nằm chính giữa bầu trời sao là tử vi viên. Tương truyền rằng ở đây chính là nơi cư trú của trời đất, cho nên thánh nhân cứu thế của đạo gia được xưng là tử vi thánh nhân. Tượng thứ 47 trong Thôi Bối Đồ. Sấm viết Yển Võ Tu Văn, Tử Vi Tinh Minh, Thất Phu Hữu Trách, Nhất Ngôn Vi Quân, đã chỉ rõ rằng thánh nhân tử vi vốn không đề xướng lợi dụng vũ lực tu sửa nền văn minh, mà là dùng tư tưởng của ngài khuất phục thế nhân. Tụng viết Vô Vương Vô Đế Định Càn Khôn, Lai Tự Điền Gian Đệ Nhất Nhân, cũng đã chỉ rõ tử vi thánh nhân không xưng vương cũng không xưng đế, sẽ không lợi dụng quyền lực để thống trị. Nói hết về Phật giáo và đạo giáo, chúng ta cùng tìm hiểu về Kitô giáo. Cứu thế chủ trong Kitô giáo và Do Thái giáo đều là Đấng Messia. Tuy nhiên, sự bất đồng ý kiến của hai tôn giáo này đối với Đấng Messia đã tạo nên điểm mấu chốt khiến cho hai tôn giáo đường ai nấy đi. Như mọi người đều biết, Kitô giáo ra đời từ Do Thái giáo, hai loại tôn giáo cùng xem Cựu Ước Thánh Kinh. Kinh sách viết trước khi Chúa Giêsu Giáng sinh được gọi là Cựu Ước. Nội dung chủ yếu bao gồm thế giới được tạo ra như thế nào, nguồn gốc phát triển của nhân loại và dự ngôn cứu thế chủ sẽ đến nhân gian. Kinh thư được viết sau khi Giêsu Kitô Giáng sinh được gọi là Tân Ước, ghi chép lại những sự tích của Chúa Giêsu Kitô, sự phát triển của giáo hội thời kỳ đầu công nguyên và cả những khải thị cho hậu thế. Trong Cựu Ước tiên tri, tương lai sẽ xuất hiện cấu thế chủ Đấng Messia, vác thập tự giá, dẫn dắt người dân bước ra khỏi khốn khổ. Từ Messia xuất phát từ Mashiach, tiếng Do Thái, ý nghĩa ban đầu là người được sức giàu. Từ này bắt nguồn từ một loại nghị lễ đăng quang của người Do Thái thời đại Thánh Kinh. Khi tư tế, quốc vương hoặc nhà tiên tri nhậm chức thì sẽ cần sức giàu trên đầu. Ý rằng người này là được Thượng Đế lựa chọn, thần tính của Thượng Đế sẽ hạ xuống thân thể của họ.
Quan điểm trọng tâm của Kitô giáo là Chúa Giêsu Kitô chính là đấng cứu thế Messiah nói đến trong Cựu Ước. Từ Kitô là người được sức giàu cũng chính là cách nói Messiah trong tiếng Hy Lạp. Sự giáng sinh, truyền đạo, gặp nạn, tái sinh của Chúa Giêsu đánh dấu cái chết của Thượng Đế cùng con trai của Thần, người biến hóa thành cơ thể xác thịt của Ngài, đến để chuộc tội lỗi của con người thế gian. Một điểm đáng chú ý là phần lớn tín đồ Cơ đốc đều cho rằng, căn cứ theo khải thị trong Cựu Ước và Tân Ước Thánh Kinh, Chúa Giêsu tổng cộng sẽ giáng lâm 2 lần. Lần giáng lâm thứ nhất cũng chính là Chúa Giêsu bị đóng đinh trên thập tự giá mà chúng ta đều biết đến. Lần giáng lâm thứ hai sẽ xảy ra vào lúc thẩm phán ngày tận thế. Lúc đó thì các loại thiên tài nhân họa liên tiếp ập đến, khói bụi của chiến tranh sẽ tràn ngập khắp nơi trên thế giới. Con người thương vong vô số. Chúa Giêsu mặc áo choàng trắng, đầu đội vương miện, cưỡi mây giáng xuống, kết thúc thời đại nặng nề, dục vọng vật chất này, dẫn dắt con người bước vào thế giới vĩnh hằng, hoàn toàn mới. Các tín đồ Cơ đốc cho rằng, lần thứ nhất Chúa giáng lâm sau khi hoàn thành việc ban ơn thì chỉ là tạm thời thăng lên trời. Sau lần giáng lâm thứ hai sẽ mãi lưu lại nhân gian. Thế nhưng Do Thái giáo đã phủ nhận cách nói rằng Chúa Giêsu Kitô chính là cứu thế chủ. Họ cho rằng Tân Ước Kinh Thư ghi chép lại những sự tích của Chúa Giêsu là ngụy tạo. Còn cứu thế chủ Messiah thực sự vẫn chưa đến thế giới này. Do Thái giáo ra đời trước Kitô giáo và Hồi giáo, khái niệm về Messiah trong Kitô giáo và Hồi giáo là được kế thừa từ Do Thái giáo. Thế nhưng hai tôn giáo này đều đặt định nghĩa hoàn toàn mới cho Messiah. Cơ đốc giáo cho rằng Messiah chính là Giêsu Kitô trở lại thế gian. Còn trong Hồi giáo thì lại gọi Messiah là Mahdi. Nghĩa gốc của từ Mahdi là đạo sư dẫn dắt mọi người đi lên con đường chính đạo. Trên thực tế, Messiah trong dự ngôn của Do Thái giáo và Kitô giáo, Phật Di Lặc trong dự ngôn Phật giáo và cứu thế chủ Mahdi nói đến trong đạo Hồi đều bắt nguồn từ chữ Micha. Còn thánh nhân Tử Vi nói đến trong đạo Gia được cho là đối ứng với tương lai Phật Di Lặc trong Phật giáo. Trong cuốn sách dự ngôn nổi tiếng của Gia Cát Lượng, Võ Hầu Bách Niên Kê nói, mặt trời lặn sương mù tan, vạn nước cúi đầu bái Di Lặc. Tam giáo thánh nhân cùng sống trên thế gian, đám yêu ma quỷ quái sao có thể chạy thoát. Người này vốn là sao Tử Vi, an định đất nước và dân chúng, công đức hưng thịnh. Ba câu này kết hợp lại cũng ám chỉ Phật Di Lặc và thánh nhân Tử Vi thực ra là cùng một vị cứu thế chủ. Sau khi nghiên cứu sâu, chúng ta sẽ thấy không khó để phát hiện cứu thế chủ mà đạo giáo, Phật giáo, Cơ đốc giáo, Do Thái giáo, Hồi giáo đang chờ đợi rất có thể là cùng một người. Mặc dù miêu tả của các tôn giáo về vị cứu thế chủ này có điểm khác, nhưng có một điểm chung, đó là Ngài là một vị tiên tri tư tưởng, chứ không phải quân chủ của một quốc gia nào cả. Ngài dựa vào lý luận, chứ không phải dựa vào đế quốc để thành tựu thiên hạ. Sự xuất hiện của Ngài sẽ đưa trình độ tư tưởng của con người lên một tầm cao mới. Tư tưởng là vượt qua biên giới quốc gia, không có đất nước, nhưng cả thế giới một nhà. Vậy thì có thể tìm được vị thánh nhân này ở đâu? Một đêm năm Công nguyên 1550, tại một ngôi nhà ở Salon miền Nam nước Pháp, một người đàn ông khoảng 50 tuổi đang ngồi trên một chiếc ghế đầu, 3 chân bằng đồng. Ông bất động, có vẻ đang đờ đẫn, nhưng đôi mắt lại sáng ngời. Ông nhìn không chớp mắt ngọn lửa đang nhảy múa trong lò sưởi trước mặt, đột nhiên nhảy xuống khỏi chiếc ghế hình tam giác, như chợt nhận ra điều gì đó, vội vã lao tới bàn làm việc rồi ngồi xuống, cầm chiếc bút lông lên và rồi viết 4 dòng thơ dưới đây. Dịch thẳng ra thì có nghĩa là người được chờ đợi bấy lâu sẽ không bao giờ quay trở lại. Ngài sẽ xuất hiện ở châu Á và rồi trở về nhà ở châu Âu. Người được Hermes vĩ đại gửi đến, Ngài sẽ lớn lên giữa tất cả các vương ở phương Đông. Người viết những câu thơ tiên tri này chính là nhà tiên tri nổi tiếng người Pháp thế kỷ 16, Nostradamus. Trong bài thơ tiên tri của mình, ông đã ngầm chỉ ra rằng đấng Messiah được thế giới Cơ đốc giáo chờ đợi từ lâu sẽ không giáng lâm theo cách mà mọi người nghĩ lúc bấy giờ nữa. Cho nên ông mới nói, người được chờ đợi bấy lâu sẽ không bao giờ quay trở lại. Thánh nhân cứu thế trong tiên tri chỉ ra là sẽ xuất hiện ở châu Á, phương Đông, đồng thời trở về châu Âu. Trong bài thơ, Nostradamus cũng nói về những gì mà hiền triết phương Đông này sẽ làm trong các thế kỷ khổ 29. Ông viết, người phương Đông sẽ rời khỏi quê nhà, băng qua dãy Apennines đến Gaul.
Ngài băng qua bầu trời và những ngọn núi phủ đầy tuyết, đánh thức mọi người bằng cây gậy thần của mình. Thực ra đoạn thơ này đã khớp với đoạn thơ nói phía trên. Thánh nhân sinh ra tại phương Đông và sau đó sẽ trở về phương Tây. Nhưng ở đây lại có thêm một số chi tiết nói thánh nhân phương Đông sẽ bay đến các nơi ở Âu Châu. Trong thơ nói dùng cây gậy thần của Ngài đánh thức mọi người. Đại ý là chỉ làm chấn động tâm trí của mỗi người, đồng thời thánh nhân sẽ dùng khả năng của mình giúp đỡ mọi người. Vậy thì vị thánh nhân cứu thế này rốt cuộc sẽ xuất hiện vào lúc nào đây? Trong Tân ước Thánh Kinh, Phúc âm Matthew chương 2 từ tiết 36 có nói: còn về ngày và giờ đó thì không ai biết được. Cả thiên sứ trên trời hay là con cũng vậy, chỉ một mình Cha biết mà thôi. Nói một cách đơn giản, đó là Kitô cứu thế lại một lần nữa xuất hiện vào lúc nào không ai biết. Thế nhưng trong Phật giáo, đối với thời điểm mà vị Phật tương lai, Phật Di Lặc xuất hiện, thì có đưa ra một số manh mối. Trong nhiều kinh điển Phật giáo có nhắc đến khi mà hoa ưu đàm bà la khai nở, chính là lúc mà Phật Di Lặc hạ thế phổ độ chúng sinh. Trong quyển 8 của Huệ Lâm Âm Nghĩa nói, ưu đàm hoa, thiên hoa, thế gian không có loài hoa như thế. Chỉ khi Như Lai hạ sinh, chuyển luân thánh vương xuất hiện tại thế gian, nhờ đại phước hoa này mới xuất hiện. Nghĩa là chỉ khi Phật cứu độ thế nhân và Kim Luân Vương đồng thời xuất hiện, thì ưu đàm hoa mới có thể xuất hiện trong nhân gian. Tương truyền rằng hoa ưu đàm bà la là loài hoa cực phẩm nơi tiên giới phải mất 3.000 năm mới khai nở một lần. Ưu đàm bà la có nguồn gốc từ tiếng Phạn, có nghĩa là một loài hoa mang điềm lành đến từ thiên thượng. Hoa có hình như cái chuông, trong suốt mờ ảo, thân cây mỏng manh và óng mượt như tơ, tỏa hương thơm ngát, tỏa ra ánh hào quang mờ. Thần kỳ nhất là ưu đàm bà la. Hoa dù có ở đâu cũng phát triển được. Trên tượng Phật, ống sắt, kính, trên thực vật, đồ nhựa đều có thể nở hoa, dường như không có tuân theo quy luật sinh trưởng thông thường của thực vật. Truyền thông đưa tin, năm 1997, trụ trì một ngôi chùa ở Gyeonggi-do, Hàn Quốc, đã phát hiện trước ngực bức tượng Phật Như Lai bằng đồng trong chùa có 24 đóa hoa ưu đàm bà la. Sau đó, truyền thông Hàn Quốc liên tiếp đưa tin một số ngôi chùa khác có kỳ hoa khai nở, khiến cho không ít tín đồ Phật giáo mừng rỡ vô cùng. Mấy năm tiếp sau đó, các nơi trên thế giới như Trung Quốc, Malaysia, Singapore, Úc, Mỹ và ngay tại Việt Nam, nhiều nơi cũng nhận được thông báo đã được chứng kiến hoa ưu đàm bà la nở. Ví dụ, 2 bức ảnh đều một phụ nữ nội trợ đến từ Việt Nam, chụp cách nhau gần 2 năm. Cô chia sẻ trên The Expo Times rằng, vào tháng 5 năm 2021, cô đã phát hiện hoa ưu đàm mọc trên lá trà xanh. Và gần 2 năm sau đó, mặc dù lá trà đã khô héo, nhưng những bông hoa này vẫn còn nguyên vẹn và tươi đẹp như thuở ban đầu. Có phải rất thần kỳ đúng không? Và đây chỉ là một vài trong rất nhiều trường hợp được báo cáo mà thôi. Vì vậy, khi ai đó bác bỏ rằng đó chỉ là những quả trứng côn trùng bị rách, lập luận này không thể đứng vững. Thứ nhất, loài dẹp, thức ăn chủ yếu của bọ xít, phát triển trên nhiều loài thực vật. Dù chỉ số thông minh của con bọ nhỏ này có thấp đến đâu, nó cũng sẽ không sinh sản ở nơi không có thức ăn. Thứ hai, mặc dù những quả trứng có thân mảnh mai và trông giống như những bông hoa, nhưng chúng có màu xanh nhạt và không có mùi thơm. Hơn nữa, trứng nở trong vòng 4 đến 6 ngày, và khi những con bọ nhỏ bò ra ngoài, nó nhanh chóng chuyển sang màu xám. Vì vậy, thực sự rất dễ để phân biệt. Rất nhiều người đều cho rằng Phật Di Lặc đã hạ thế độ nhân, nhưng cũng có người vẫn còn hoài nghi hoa ưu đàm bà la nở khắp nơi này đều chỉ là trứng của côn trùng mà thôi. Phật Di Lặc hạ thế còn cách chúng ta rất xa. Còn không biết bạn thì có suy nghĩ như thế nào? Trong cuốn kinh điển Phật giáo, Kinh Di Lặc Hạ Sinh nói, Phật Di Lặc đến thế gian để thực hiện miền nhân gian tịnh thổ. Có người giải nghĩa rằng, đây rất có thể hiểu là biến nhân gian thành cõi tịnh thổ. Trong tu luyện thì đó là chỉ người tu hành có thể tu luyện giữa nhân gian, chứ không nhất định phải xuất gia, và con người trong khi tu luyện cũng đồng thời khiến đạo đức nhân gian hồi thăng. Cuối cùng nhân gian sẽ biến thành một miền tịnh thổ. Cho nên có lẽ người mà chúng ta cần tìm, thứ chúng ta cần thấy, người đến từ phương Đông rời khỏi quê nhà đến phương Tây, không xưng vương, xưng đế, dùng tư tưởng của mình đưa đạo đức con người lên một tầm cao mới. Có lẽ nào Ngài ở giữa chúng ta, chỉ là chúng ta không hay biết mà thôi. Còn không biết bạn thì có suy nghĩ như thế nào? Triết lý nhân sinh rất hoan nghênh các bạn.
cùng chia sẻ suy nghĩ của mình ở phần bình luận phía bên dưới video nhé. Hãy đăng ký kênh của Triết lý Nhân sinh để theo dõi nhiều video hay mỗi ngày. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong video tiếp theo trên kênh Triết lý Nhân sinh. Thân ái!